Trong video này, bạn sẽ học về một số kiến trúc mạng Neutron cổ điển, bắt đầu với Lenet 5, rồi đến AlexNet, và sau đó là VDNet. Hãy cùng xem xét. Đây là kiến trúc Lenet 5. Bạn bắt đầu với một hình ảnh, ví dụ 32 x 32 x 1, và mục tiêu của Lenet 5 là nhận dạng chữ số viết tay. Vì vậy có thể là một hình ảnh của một chữ số như thế. Và mạng Neutron 5 được huấn luyện trên ảnh thang độ xám. Đó là lý do tại sao nó là 32 x 32 x 1. Kiến trúc mạng Neutron này thực ra khá giống với ví dụ cuối cùng bạn đã thấy vào tuần trước. Trong bước đầu tiên, bạn sử dụng một tập hợp 6 bộ lọc 5 x 5 với một bước nhảy là 1. Bởi vì bạn sử dụng 6 bộ lọc, bạn sẽ có kết quả là 28 x 28 x 6 ở đó, và với một bước nhảy là 1 và không có phần đệm. Kích thước hình ảnh giảm từ 32 x 32 xuống 28 x 28. Sau đó, mạng Neutron Lenet áp dụng phép gộp. Và hồi đó, khi bài báo này được viết, người ta sử dụng phép gộp trung bình nhiều hơn. Nếu bạn đang xây dựng một biến thể hiện đại, bạn có thể sử dụng phép gộp cực đại thay thế. Nhưng trong ví dụ này, bạn gộp trung bình, và với độ rộng bộ lọc là 2, và bước nhảy là 2, bạn sẽ giảm kích thước, chiều cao, và chiều rộng theo hệ số 2. Vì vậy, bây giờ bạn có được 14 x 14, x 6 khối. Tôi đoán chiều cao và chiều rộng của các khối này không hoàn toàn được vẽ theo tỷ lệ. Về mặt kỹ thuật, nếu tôi vẽ các khối này theo tỷ lệ, chiều cao và chiều rộng sẽ bị thu nhỏ theo hệ số 2. Tiếp theo, bạn áp dụng một lớp tích chập khác. Lần này, bạn sử dụng một tập hợp 16 bộ lọc 5 x 5, vì vậy bạn có được 16 kềnh trong khối tiếp theo. Và hồi đó, khi bài báo này được viết vào năm 1998, người ta không thực sự sử dụng phần đệm, hoặc bạn luôn sử dụng các phép tích chập hợp lệ. Đó là lý do tại sao mỗi khi bạn áp dụng một lớp tích chập, chiều cao và chiều rộng sẽ co lại. Đó là lý do tại sao ở đây bạn đi từ 14 x 14 xuống 10 x 10. Sau đó, một lớp gộp khác. Vì vậy điều đó làm giảm chiều cao và chiều rộng theo hệ số 2, và bạn kết thúc với 5 x 5 ở đây. Và nếu bạn nhân các số này, 5 x 5 x 16, kết quả là 400, phải không? Đó là 25 x 16 là 400. Và lớp tiếp theo sau đó là một lớp kết nối đầy đủ mỗi nút trong số 400 nút này với 120 Neutron. Vì vậy, có một lớp kết nối đầy đủ, và đôi khi tôi sẽ vẽ rõ ràng một lớp với 400 nút, nhưng tôi bỏ qua điều đó ở đây. Có một lớp kết nối đầy đủ và sau đó là một lớp kết nối đầy đủ khác. Và sau đó bước cuối cùng là nó sử dụng các đặc trưng 84 này và sử dụng nó với một đầu ra cuối cùng. Tôi đoán bạn có thể vẽ thêm một nút ở đây để đưa ra dự đoán cho y mũ. Và y mũ có 10 giá trị có thể tương ứng với việc nhận dạng từng chữ số từ 0 đến 9. Một phiên bản hiện đại của mạng Neutron này sẽ sử dụng một lớp softmax với đầu ra phân loại 10 chiều, mặc dù hồi đó Net 5 thực sự đã sử dụng một bộ phân loại khác ở lớp đầu ra, một bộ phân loại mà ngày nay không còn hữu ích. Vì vậy, mạng Neutron này nhỏ theo tiêu chuẩn hiện đại, có khoảng 60.000 tham số, và ngày nay bạn thường thấy các mạng Neutron có từ 10 triệu đến 100 triệu tham số, và không có gì lạ khi thấy các mạng lớn hơn mạng này, theo đúng nghĩa đen khoảng 1.000 lần. Nhưng một điều bạn thấy là khi bạn đi sâu hơn vào mạng, khi bạn đi từ trái sang phải, chiều cao và chiều rộng có xu hướng giảm xuống. Vì vậy bạn đã đi từ 32 x 32 đến 28 đến 10, 4 đến 10 đến 5, trong khi số lượng kềnh có xu hướng tăng lên. Vì vậy nó tăng từ 1 đến 6 đến 16 khi bạn đi sâu hơn vào các lớp của mạng. Một mô hình khác mà bạn thấy trong mạng Neutron này vẫn thường được lặp lại ngày nay là bạn có thể có một hoặc nhiều lớp tích chập theo sau là lớp gộp, và sau đó một hoặc đôi khi nhiều hơn một lớp tích chập, theo sau là lớp gộp, và sau đó là một số lớp kết nối đầy đủ, và sau đó là đầu ra, phải không? Vì vậy, loại bố trí các lớp này là khá phổ biến. Bây giờ cuối cùng, điều này có thể chỉ dành cho những bạn muốn thử đọc bài báo. Có một vài điều khác biệt. Phần còn lại của slide này, tôi sẽ đưa ra một vài nhận xét nâng cao hơn, chỉ dành cho những bạn muốn thử đọc bài báo kinh điển này. Và vì vậy, mọi thứ tôi sẽ viết bằng màu đỏ, bạn có thể bỏ qua một cách an toàn trên slide này. Và đây có thể là một chú thích lịch sử thú vị
mà bạn không cần phải theo dõi đầy đủ. Vì vậy, hóa ra là nếu bạn đọc bài báo gốc, hồi đó người ta đã sử dụng các hàm phi tuyến sigmoid và tanh, và người ta đã không sử dụng các hàm phi tuyến LELU hồi đó. Vì vậy, nếu bạn nhìn vào bài báo, bạn sẽ thấy sigmoid và tanh được nhắc đến, và cũng có một số cách hài hước về mạng này đã được kết nối, ít nhất là hài hước theo tiêu chuẩn hiện đại. Ví dụ, bạn đã thấy cách nếu bạn có một mạng NH nhân NW nhân NC với NC kềnh, thì bạn sử dụng bộ lọc F nhân F nhân cùng chiều NC. Trong đó mọi bộ lọc đều xem xét mọi kềnh trong số này. Nhưng hồi đó, máy tính chậm hơn nhiều, và vì vậy, để tiết kiệm tính toán cũng như các tham số, Linux 5 ban đầu có một số cách phức tạp, điên rồ, trong đó các bộ lọc khác nhau sẽ xem xét các kênh khác nhau của khối đầu vào. Và vì vậy, bài báo nói về những chi tiết đó, nhưng việc triển khai hiện đại hơn sẽ không có loại phức tạp đó trong những ngày này. Và sau đó một điều cuối cùng đã được thực hiện hồi đó, tôi đoán vậy, nhưng hiện tại không thực sự được thực hiện. Đó là Linux 5 ban đầu có một hàm phi tuyến sau khi gộp. Và tôi nghĩ rằng nó thực sự sử dụng hàm phi tuyến sigmoid sau lớp gộp. Vì vậy, nếu bạn đọc bài báo này, và đây là một trong những bài khó đọc hơn trong số những bài chúng ta sẽ xem xét trong một vài video tiếp theo. Cái tiếp theo có thể là một cái dễ dàng hơn để bắt đầu. Hầu hết các ý tưởng trên slide này được mô tả trong phần 2 và 3 của bài báo, và các phần sau của bài báo nói về một số ý tưởng khác. Nó đã nói về một thứ gọi là mạng biến đổi đồ thị mà ngày nay không được sử dụng rộng rãi. Vì vậy, nếu bạn cố gắng đọc bài báo này, tôi khuyên bạn nên tập trung vào phần 2, phần nói về kiến trúc này, và có thể xem nhanh phần 3, phần có một loạt các kết quả thử nghiệm khá thú vị. Ví dụ thứ hai về mạng Neutron mà tôi muốn cho bạn thấy là AlexNet, được đặt theo tên của Alex Krzyzewski, người là tác giả đầu tiên của bài báo mô tả công trình này. Các tác giả khác là Ilya Sutskever và Jeffrey Hinton. Vì vậy, đầu vào AlexNet bắt đầu với hình ảnh 227 x 227 x 3. Và nếu bạn đọc bài báo đề cập đến hình ảnh 224 x 224 x 3. Nhưng nếu bạn nhìn vào các con số, tôi nghĩ rằng các con số chỉ có ý nghĩa nếu thực sự là 227 x 227. Và sau đó, lớp đầu tiên áp dụng một tập hợp 96 bộ lọc 11 x 11 với bước nhảy là 4. Và bởi vì nó sử dụng bước nhảy lớn là 4, kích thước thu nhỏ xuống còn 55 x 50. Vì vậy, Bengalimer, Bengaliocap, Bengaliacap, Bengalimer, Bengaliocap, Bengalia ở Bengali Rashtricap giảm xuống theo hệ số 4 vì bước nhảy lớn. Và sau đó nó áp dụng phép gộp cực đại với bộ lọc 3 x 3. Vì vậy, F bằng 3 và bước nhảy là 2. Vì vậy, điều này làm giảm khối lượng xuống 27 x 27 x 96. Và sau đó nó thực hiện một phép tích chập 5 x 5 tương tự. Vì vậy, với phần đệm, vì vậy bạn có được 27 x 27 x 276. Gộp cực đại một lần nữa. Điều này sau đó làm giảm chiều cao và chiều rộng xuống 13. Và sau đó là một phép tích chập tương tự khác. Vì vậy cùng phần đệm. Vì vậy nó là 13 x 13 x bây giờ là 384 bộ lọc. Và sau đó 3 x 3. Phép tích chập tương tự một lần nữa cho bạn điều đó. Sau đó 3 x 3. Phép tích chập tương tự cho bạn điều đó. Sau đó gộp cực đại, đưa nó xuống 6 x 6 x 256. Nếu bạn nhân các số này, 6 x 6 x 256, đó là 9216. Vì vậy, chúng ta sẽ trải nó ra thành 9216 nút. Và sau đó cuối cùng, nó có một vài lớp kết nối đầy đủ. Và sau đó cuối cùng, nó sử dụng một softmax để xuất ra một trong 1000 lớp mà đối tượng có thể thuộc về. Vì vậy, mạng Neutron này thực sự có rất nhiều điểm tương đồng với mạng, nhưng nó lớn hơn nhiều. Vì vậy, trong khi mạng hoặc mạng 5 từ slide trước có 60.000, khoảng 60.000 tham số, thì AlexNet này có khoảng 60 triệu tham số. Và thực tế là nó có thể lấy, bạn biết đấy, các khối xây dựng cơ bản khá giống nhau, nhưng có nhiều đơn vị ẩn hơn, và huấn luyện nó trên nhiều dữ liệu hơn khi chúng được huấn luyện trên tập dữ liệu ImageNet. Điều đó cho phép nó có hiệu suất vượt trội. Một khía cạnh khác của kiến trúc này làm cho nó tốt hơn nhiều so với LeNet là sử dụng hàm kích hoạt LELU.
Và một lần nữa, chỉ cần nếu bạn đọc bài báo, một số chi tiết nâng cao hơn mà bạn không cần phải lo lắng nếu bạn không đọc bài báo. Một là khi bài báo này được viết, GPU vẫn còn chậm hơn một chút, vì vậy nó có một cách phức tạp để huấn luyện trên 2 GPU. Và ý tưởng cơ bản là rất nhiều lớp này đã thực sự được phân chia trên 2 GPU khác nhau và có một cách chu đáo để khi 2 GPU giao tiếp với nhau. Và bài báo kiến trúc AlexNet ban đầu cũng có một loại lớp khác gọi là chuẩn hóa phản hồi cục bộ. Và loại lớp này không thực sự được sử dụng nhiều, đó là lý do tại sao tôi không nói về nó. Nhưng ý tưởng cơ bản của chuẩn hóa phản hồi cục bộ là nếu bạn nhìn vào một trong những khối này, một trong những khối mà chúng ta có ở trên. Giả sử vì mục đích tranh luận, cái này, bạn biết đấy, 13 x 13 x 256. Chuẩn hóa phản hồi cục bộ, LERN làm gì? Là nó sẽ nhìn vào một vị trí, vì vậy một vị trí chiều cao và chiều rộng, và nhìn xuống tất cả các kênh, nhìn vào tất cả 256 số và chuẩn hóa chúng. Và động lực cho việc chuẩn hóa phản hồi cục bộ này là đối với mỗi vị trí trong hình ảnh 13 x 13 này. Có thể bạn không muốn có quá nhiều neuron có kích hoạt rất cao. Nhưng sau đó, nhiều nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rằng điều này không giúp ích được nhiều. Vì vậy, đây là một trong những ý tưởng tôi đoán tôi đang vẽ bằng màu đỏ, vì nó ít quan trọng hơn để bạn hiểu cái này. Và trong thực tế, tôi không thực sự sử dụng chuẩn hóa phản hồi cục bộ trong các mạng mà tôi sẽ huấn luyện ngày nay. Vì vậy, nếu bạn quan tâm đến lịch sử của học sâu, tôi nghĩ ngay cả trước AlexNet, học sâu đã bắt đầu có được sức hút trong nhận dạng giọng nói và một vài lĩnh vực khác. Nhưng chính bài báo này đã thuyết phục rất nhiều cộng đồng thị giác máy tính xem xét nghiêm túc về học sâu, để thuyết phục họ rằng học sâu thực sự hoạt động trong thị giác máy tính. Và sau đó nó đã phát triển để có một tác động lớn, không chỉ trong thị giác máy tính, mà còn vượt ra ngoài thị giác máy tính. Và nếu bạn muốn thử tự mình đọc một số bài báo này, và bạn thực sự không cần phải làm như vậy cho khóa học này, nhưng nếu bạn muốn thử đọc một số bài báo này, thì đây là một trong những bài dễ đọc hơn. Vì vậy, đây có thể là một cái tốt để xem xét. Vì vậy, trong khi AlexNet có một kiến trúc tương đối phức tạp, có rất nhiều siêu tham số, phải không? Nơi bạn có tất cả những con số này mà Alex Kerzhevsky và các đồng tác giả của anh ấy đã phải đưa ra. Hãy để tôi cho bạn xem một ví dụ thứ ba và cuối cùng trong video này có tên là VDD hoặc mạng VDD16. Một điều đáng chú ý về VDD16 là họ nói, thay vì có quá nhiều siêu tham số, hãy sử dụng một mạng đơn giản hơn nhiều, nơi bạn tập trung vào việc chỉ có các lớp tích chập là bộ lọc 3 x 3 với bước nhảy là 1, và luôn sử dụng cùng một phần đệm. Và làm cho tất cả các lớp gộp cực đại của bạn là 2 x 2 với bước nhảy là 2. Và vì vậy, một điều rất hay về mạng VDD là nó thực sự đã đơn giản hóa các kiến trúc mạng neuron này. Vì vậy, hãy đi qua kiến trúc. Bạn bắt đầu với một hình ảnh, và sau đó hai lớp đầu tiên là các phép tích chập. Do đó, các bộ lọc 3 x 3 này, và trong hai lớp đầu tiên, bạn sử dụng 64 bộ lọc. Vì vậy, bạn có được 224 x 224, vì bạn đang sử dụng các phép tích chập tương tự và sau đó với 64 kênh. Vì VDD16 là một mạng tương đối sâu, tôi sẽ không vẽ tất cả các khối ở đây. Vì vậy, bức tranh nhỏ này biểu thị những gì chúng ta đã vẽ trước đây là 224 x 224 x 3 này. Và sau đó là một phép tích chập dẫn đến, tôi đoán, 224 x 224 x 64. Vì vậy chúng ta vẽ cái này như một khối sâu hơn, và sau đó một lớp khác dẫn đến. Bạn biết đấy, 224 x 224. Vì vậy, tích chập 64 x 2 này thể hiện rằng bạn đang thực hiện hai lớp tích chập với 64 bộ lọc. Và như tôi đã đề cập trước đó, các bộ lọc luôn là 3 x 3 với bước nhảy là 1, và chúng luôn là các tổ hợp tương tự. Vì vậy, thay vì vẽ tất cả các khối này, tôi sẽ chỉ sử dụng văn bản để biểu diễn mạng này. Sau đó sử dụng một lớp gộp, vì vậy lớp gộp sẽ giảm, và hãy nghĩ về nó, đi từ 224 x 224 xuống còn bao nhiêu? Đúng vậy, xuống còn 112 x 112 x 64, và sau đó nó có thêm một vài lớp tích chập. Vì vậy điều này có nghĩa là nó có 128 bộ lọc, và bởi vì đây là các phép tích chập tương tự, hãy xem, kích thước mới là bao nhiêu?
Đúng vậy, nó sẽ là 112 x 112 x 128 và sau đó là lớp gộp. Vì vậy, bạn có thể tìm ra kích thước mới là bao nhiêu, phải không? Vì vậy, với điều đó, và bây giờ là 3 lớp tích chập với các bộ lọc có chiều 256, với 256 bộ lọc, xin lỗi. Sau đó là lớp gộp, và sau đó là một vài lớp tích chập nữa, lớp gộp, nhiều lớp tích chập hơn, lớp gộp. Và sau đó, nó lấy 7 x 7 x 5 x 10, hai cuối cùng này, đưa nó vào một lớp kết nối đầy đủ. Kết nối đầy đủ với 4096 đơn vị, và sau đó đầu ra softmax, 1 trong 1000 lớp. Nhân tiện, số 16 trong tên VDD16 đề cập đến thực tế là cái này có 16 lớp có trọng số. Và đây là một mạng khá lớn. Mạng này có tổng cộng khoảng 138 triệu tham số. Và điều đó khá lớn ngay cả theo tiêu chuẩn hiện đại. Nhưng sự đơn giản của kiến trúc VDT16 đã làm cho nó khá hấp dẫn. Bạn có thể thấy kiến trúc này thực sự khá đồng nhất. Có một vài lớp tích chập theo sau là một lớp gộp làm giảm chiều cao và chiều rộng, phải không? Vì vậy, các lớp gộp làm giảm chiều cao và chiều rộng. Bạn có một vài trong số chúng ở đây. Nhưng sau đó, nếu bạn nhìn vào số lượng bộ lọc trong các lớp tích chập, ở đây bạn có 64 bộ lọc, và sau đó bạn tăng gấp đôi lên 128, tăng gấp đôi lên 256, tăng gấp đôi lên 512. Và sau đó tôi đoán các tác giả nghĩ rằng 5 tab là đủ lớn và không tăng gấp đôi trò chơi ở đây. Nhưng điều này, bạn biết đấy, kiểu như tăng gấp đôi trên mỗi bước hoặc tăng gấp đôi qua mỗi chồng lớp tích chập là một nguyên tắc đơn giản khác được sử dụng để thiết kế kiến trúc của mạng này. Và vì vậy, tôi nghĩ rằng tính đồng nhất tương đối của kiến trúc này đã làm cho nó khá hấp dẫn đối với các nhà nghiên cứu. Nhược điểm chính là nó là một mạng khá lớn về số lượng tham số bạn phải huấn luyện. Ồ, và nếu bạn đọc tài liệu, đôi khi bạn thấy mọi người nói về VDD19. Đó là một phiên bản thậm chí còn lớn hơn của mạng này. Và bạn có thể xem chi tiết trong bài báo được trích dẫn ở phía dưới bởi Karen Simonian và Andrew Zisserman. Nhưng vì VDD16 hoạt động gần như tốt như VDD19, rất nhiều người sẽ sử dụng VDD16. Nhưng điều tôi thích nhất về điều này là nó đã tạo ra mô hình này. Khi bạn đi sâu hơn, chiều cao và chiều rộng giảm xuống. Nó chỉ giảm xuống theo hệ số 2 mỗi lần cho các lớp gộp, trong khi số lượng kênh tăng lên. Và ở đây nó Bengalimer, Bengaliucap, Bengalia, Bengaliacap, Bengalimer, Bengaliucap, Bengalia, Bengaliucap tăng lên theo hệ số 2 mỗi khi bạn có một tập hợp các lớp tích chập mới. Bằng cách làm cho tốc độ mà cái này giảm xuống và cái kia tăng lên rất có hệ thống. Tôi nghĩ rằng bài báo này rất hấp dẫn từ góc độ đó. Vậy là hết 3 kiến trúc cổ điển. Nếu bạn muốn, bạn thực sự nên đọc một số bài báo này. Tôi khuyên bạn nên bắt đầu với bài báo AlexNet, tiếp theo là bài báo VDDNet, và sau đó bài báo Lenet thì khó đọc hơn một chút. Nhưng nó là một bài báo cổ điển hay nếu bạn muốn xem qua. Nhưng tiếp theo, hãy vượt ra ngoài các mạng cổ điển này và xem xét một số kiến trúc mạng Neutron, thậm chí còn tiên tiến hơn, mạnh mẽ hơn. Hãy chuyển sang video tiếp theo.